đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Dù Vương Tuấn Khải rất có thành ý khi ủng hộ phim mới của Dịch Dương Thiên Tỷ, thế nhưng fan của em út TF Boys lại tỏ thái độ khinh rẻ đồng đội cùng nhóm của thần tượng mình. Hiện nay, bộ phim Trường Tân Hồ do Ngô Kinh và Dịch Dương Thiên Tỷ đóng chính đang là tác phẩm điện ảnh thu hút nhiều sự chú ý nhất của khán giả xứ Trung. Đây là dự án phim được đầu tư rất khủng, được xem là bom tấn đình đám nhất chuẩn bị công chiếu ở các rạp vào dịp lễ Quốc khánh tại đất nước tỷ dân. Với nhiều sự kỳ vọng mà khán giả đặt trọn cho Trường Tân Hồ, bộ phim được dự đoán sẽ lập nên nhiều kỷ lục phòng vé. Nếu tác phẩm gặt hái được những thành công sẽ giúp Ngô Kinh củng cố ngôi vị ông hoàng điện ảnh, cùng với đó đưa Dịch Dương Thiên Tỷ trở thành ngôi sao thế hệ 10X có doanh thu phòng vé cao nhất lịch sử. Để ủng hộ đồng đội cũng như em út trong nhóm TF Boys, Vương Tuấn Khải cho biết sẽ đi xem Trường Tân Hồ vào ngày 30 tháng 9, đồng thời studio của anh chàng đã bao rạp vài suất chiếu để thể hiện thành ý giúp sức hết mình cho phim mới của Dịch Dương Thiên Tỷ. Cùng là anh em, đồng đội với nhau trong gần 10 năm, tình bạn này thật khiến nhiều người vô cùng cảm động. Tuy nhiên, một nghịch lý đã xảy ra, lòng tốt của Vương Tuấn Khải không nhận được sự đáp lại thân thiện từ fan Dịch Dương Thiên Tỷ. Thay vào đó, người hâm mộ em út TF Boys còn trêu chọc, khinh rẻ Vương Tuấn Khải không có tác phẩm, ám chỉ trưởng nhóm TF Boys thật bất tài, vô dụng, cũng muốn đền đáp lại tình cảm của người ta, nhưng họ không cho mình cơ hội. Fan ba chữ yên tâm, thần tượng của mấy người có ra phim thì nhà này khẳng định sẽ bao rạp hết, nhưng chẳng biết đến lúc đó là mấy năm nữa, rồi có kịp ra trước phim đang quay của thần tượng nhà chúng tôi không thôi. Tôi rất chân thành, hy vọng đệ đệ ba chữ, Vương Tuấn Khải, cho bảo bối 4 chữ, Dịch Dương Thiên Tỷ, của chúng ta có được cơ hội bao rạp, phải có qua có lại mới phải phép chứ, ha ha. Hy vọng phim điện ảnh của đệ đệ ba chữ sớm ngày công chiếu, không bị ngâm giấm nữa. Được bao rạp hoài ngại quá đi, bên kia không có phim nào để nhà mình ra bao lại nhỉ, ha ha. Cũng chờ mong phim của đệ đệ ba chữ mau chiếu đi, hoãn mãi tội đệ đệ ba chữ quá đi thôi. Có thể thấy những lời bình luận của fan Dịch Dương Thiên Tỷ không hề có lấy một câu cảm ơn đối với sự ủng hộ từ Vương Tuấn Khải. Họ chỉ toàn đề cập đến tình trạng phim của nhóm trưởng TF Boys bị ngâm giấm, liên tục bị hoãn chiếu, ra mắt không thuận lợi để ít nhiều mỉa mai, khinh rẻ. Dân mạng còn cho rằng hàm ý của fan Thiên Tỷ chẳng hề có ý gì tốt, thậm chí còn khiêu khích, có ý chế nhạo Vương Tuấn Khải bất tài, bị đồng đội vượt mặt từ lâu mà chẳng thể bắt kịp. Bộ phim hiện tại Vương Tuấn Khải đang bàn bạc là điện ảnh. Cậu ấy không thiếu phim để diễn nhưng đoàn đội hiện nay rất để tâm đến chất lượng tác phẩm, không muốn tiêu hao nhân khí và danh tiếng của cậu, nên kiểm soát rất nghiêm ngặt. Vương Tuấn Khải có đoàn đội chuyên trách việc đánh giá, hết thảy đều tập trung vào danh tiếng làm mục tiêu. Hiện tại mỗi bộ phim hàng tồn trong tay cậu đều có thể lấy ra để tranh giải. Bạn thấy thái độ của fan Dịch Dương Thiên Tỷ đối với Vương Tuấn Khải như thế nào? Chuyện nội bộ fan TF Boys gây chiến với nhau không phải là điều hiếm gặp. Tuy nhiên, có tin cho biết lý do khiến fan Dịch Dương Thiên Tỷ, Vương Tuấn Khải gây chiến lần này là bị kẻ thù châm ngòi ly gián. Gần đây, fan hâm mộ của Dịch Dương Thiên Tỷ và Vương Tuấn Khải đã gây chiến với nhau, ít nhiều gây huyên náo trong cộng đồng mạng. Tuy nhiên, theo nguồn tin từ Sohu cho biết thực chất của sự việc này là do đối thủ của em út TF Boys châm ngòi ly gián. Dịch Dương Thiên Tỷ lại có thêm một bộ phim điện ảnh thành công khiến đối thủ của anh chàng tức tối không ít nên nảy sinh ý định châm ngòi khai chiến. Mà đây lại là thời điểm thanh lọc của giới giải trí, mấu chốt thành bại nằm ở giai đoạn này, nếu chuyện càng lớn thì dễ kéo Dịch Dương Thiên Tỷ đi tông sự nghiệp. Tuy nhiên, fandom đối nghịch với nhà Dịch Dương Thiên Tỷ không nhiều, mà đối thủ chọn phía Vương Tuấn Khải để kích động fan Dịch Dương Thiên Tỷ cũng là có lý do. Thứ nhất, ekip và fan hai bên của thành viên TF Boys khi đối đầu với nhau rất dễ bị khiêu khích. Thứ hai, fan hai nhà lưu lượng gây chiến sẽ tạo nên hiệu ứng và bùng nổ dư luận. Thứ ba, cuộc chiến này có thể kéo theo những quần thể fandom khác trong nhóm vào cuộc, hình thành cuộc chiến nội bộ fandom TF Boys. Trên thực tế, hai bên Dịch Dương Thiên Tỷ và Vương Tuấn Khải không có sự cạnh tranh về mặt tài nguyên, cả hai có mối quan hệ cá nhân với nhau vô cùng tốt. Mặc dù họ không có nhiều cơ hội gặp nhau nhưng cả hai vẫn giữ liên lạc, trao đổi kinh nghiệm làm việc. Bộ phim điện ảnh Trường Tân Hồ đã giúp Dịch Dương Thiên Tỷ trở thành đạt mức doanh thu phòng vượt con số 5 tỷ nhân dân tệ. Bộ phim điện ảnh Trường Tân Hồ do bộ ba Trần Khải Ca, Từ Khắc và Lâm Siêu Hiền đồng đạo diễn với sự tham gia của ngôi sao võ thuật Ngô Kinh cùng dàn diễn viên trẻ Dịch Dương Thiên Tỷ, Chu Á Văn, Lý Thần, Hồ Quân, Hàng Đông Quân đang nhận được sự quan tâm đặc biệt từ khán giả đất nước tỷ dân này. Mới đây,
Làng điện ảnh Trung Quốc được dịp chào đón thêm một thành viên mới gia nhập hội những diễn viên đạt doanh thu 5 tỷ nhân dân tệ. Cái tên khiến khán giả vô cùng bất ngờ vì không phải diễn viên thuộc thế hệ 8X, 9X, đó chính là nam thần Gen Z sinh năm 2000, Dịch Dương Thiên Tỷ. Chỉ sau 5 ngày công chiếu, bộ phim đã vượt hơn 1,862 tỷ nhân dân tệ và được giới chuyên môn nhận định tác phẩm sẽ đạt tổng doanh thu khoảng 5 tỷ. Doanh thu khủng lần này của Trường Tân Hồ đã giúp cho Ngô Kinh là nam diễn viên đạt tổng doanh thu phòng vé vượt 20 tỷ, chỉ đứng sau Thẩm Đằng. Tác phẩm điện ảnh Trường Tân Hồ không chỉ giúp Ngô Kinh đạt được thắng lợi lớn mà nam diễn viên chính Dịch Dương Thiên Tỷ cũng vinh danh khi chính thức trở thành nghệ sĩ sinh năm 2000 có tổng doanh thu phòng vé phá 5 tỷ nhân dân tệ. Trước bộ phim Trường Tân Hồ, Dịch Dương Thiên Tỷ cũng đã từng phá đảo phòng vé trong Em của thời niên thiếu ra mắt vào năm 2019 đạt 1,558 tỷ nhân dân tệ. Tặng bạn một bông hoa nhỏ ra mắt vào cuối năm 2020 cũng đạt doanh thu phòng vé lên đến 1,433 tỷ nhân dân tệ. Tính đến thời điểm hiện tại, thành viên của tờ F-Boys cũng là diễn viên duy nhất có 100% phim điện ảnh đóng chính phá mốc tỷ tệ, trên 1 tỷ nhân dân tệ. Tuy nhiên, bộ phim Em của thời niên thiếu lúc trước được Hồng Kông chọn đại diện tham gia Oscar 2021 nhưng tiểu thuyết gốc bị nghi đạo nhái. Việc Châu Đông Vũ trở thành tam kim ảnh hậu cũng gây tranh cãi. Cụ thể Em của thời niên thiếu bị tố ăn cắp tình tiết, lời thoại và cách xây dựng nhân vật của hai tác phẩm trên. Cốt truyện về nam nữ chính yêu nhau trong nghịch cảnh, nam chính ngụy tạo bằng chứng để nhận tội thay nữ chính được cho là sao chép. Cảnh trong truyện cũng giống với cái kết của hai nhân vật chính trong Bạch Dạ Hành. Dù Cửu Nguyệt Hy đã phủ nhận đạo văn, chủ đề này vẫn tiếp tục nóng lên khi Em của thời niên thiếu đại diện Hồng Kông tham dự Oscar, vì vậy mà không ít khán giả cảm thấy không thỏa đáng về tổng doanh thu của nam thần Gen Z này. Không chỉ gặt hái được nhiều thành công và được khán giả yêu thích hàng đầu trong lĩnh vực âm nhạc, những tác phẩm phim ảnh của Dịch Dương Thiên Tỷ đóng vai chính cũng luôn được săn đón nồng nhiệt, giới chuyên môn đánh giá cao và đạt doanh thu phòng vé cao. Kỹ năng diễn xuất của chàng trai sinh năm 2000 cũng được các bậc tiền bối trong ngành và phần đông người hâm mộ điện ảnh công nhận. Em út nhóm nhạc tờ F-Boys còn là một viên ngọc sáng, ngày càng được mài dũa sắc bén hơn, một tiềm năng quý báu trong giới điện ảnh. Có thể khẳng định, Dịch Dương Thiên Tỷ là nghệ sĩ trẻ có tài năng nổi bật nhất của showbiz Hoa ngữ. Cuộc đời của nam diễn viên có thể nói là đang hướng theo một con đường thẳng, từ khi debut đến nay luôn gặt hái những thành công ngoài sức tưởng tượng khi cậu mới ở độ tuổi còn rất trẻ. Trường Tân Hồ là bộ phim với đề tài chiến tranh, dài gần 3 tiếng, được cho là có kinh phí đầu tư lên tới 1,3 tỷ nhân dân tệ cùng ekip và diễn viên lên đến hàng chục ngàn người với hơn 100.000 cảnh quay. Có thể nói, đây là bộ phim được đầu tư với quy mô lớn chưa từng có trong lịch sử điện ảnh Trung Quốc.